Trên tay của Thoa á, là đang sử dụng cái máy cái cắt nhịp. Nó sẽ hỗ trợ cho cái việc bán hàng của cái kiểu bánh mì Thổ Nhĩ Kỳ này rất là tốt. Bởi vì sao? Bởi vì cái máy này nó bào ra cái lượng thịt rất là nhiều này. Và cái nữa là ví dụ như mình cũng có cái độ tinh chỉnh, ví dụ mỏng dày, mình muốn mỏng nó mỏng, muốn dày ra dày. Đấy, nó rất là lợi thịt nha. Tất cả các anh chị ơi, các anh chị nào mà đang kinh doanh ngoài kia mà đang sử dụng cái dao dài á, nó hơi vất vả, nó nóng, thì các anh chị có thể nghiên cứu với cái máy cắt này nhá.